Mình là đã từng là đi từ ở dưới đáy xã hội đi lên không sao một sao, và lần này mình vào 6 sao thì mình cảm thấy cũng hơi bỡ ngỡ, ngạc nhiên, cảm xúc tung trào. Và mình cảm thấy là vào 6 sao rất là khó khăn, làm việc rất là nhiều hơn những bạn không sao và 1 sao các bạn. Nên mình muốn lần sau mình vào tiếp nha. Các bạn nhớ đăng ký và like thật nhiều nha. Ok. Ủa, Sao anh tới đá xã hội anh có thấy em bao giờ đâu, xạo em. chắc có phải là anh nhầm server với em á anh.